Ủy ban nhân dân xã Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa mới đây đã bàn giao sửa chữa nhà tình thương do hộ gia đình bà Huỳnh Thị Mỹ Hạnh, sinh năm 1971, tại ấp Tam Hòa. Đây là hộ gia đình thuộc diện khó khăn về nhà ở. Căn nhà có diện tích khoảng 40 m2 được sửa chữa với kinh phí 15 triệu đồng, trong đó xã Hiệp Hòa hỗ trợ gần 9 triệu đồng, phần còn lại mạnh thường quân đóng góp. Được biết, bà Hạnh sống một mình, bị tật nguyền từ nhỏ. Trước đó, xã Hiệp Hòa cũng đã bàn giao nhà tình thương cho ông Đặng Văn Chót, ngụ ấp Nhất Hòa, và sửa chữa nhà cho bà Nguyễn Thị Gái, ngụ ấp Tam Hòa, với tổng kinh phí gần 135 triệu đồng.